Xin chào các bạn. Nếu các bạn muốn có một cây hoa lan luôn được khỏe mạnh, nó phát triển được nhanh hơn với rất nhiều nụ hoa, những nụ hoa mọc rất nhiều, cành hoa được hồi sinh, hôm nay tôi chia sẻ một sự kết hợp phân bón đơn giản. Với cách làm này, các bạn sẽ có được những cây hoa lan luôn phát triển được khỏe mạnh. Cây luôn xanh tốt, rễ rất khỏe. Hoa lan của chúng ta sẽ có nhiều cành hoa. Những cành hoa phát triển nhanh hơn. Hoa sẽ giữ trên cành được rất lâu. Hoa luôn nở rộ, tươi đẹp rực rỡ và lâu tàn quanh năm. Các bạn hãy sử dụng một lá cây lô hội. Nó có chứa rất nhiều canxi, kali, phosphor và có chứa hoạt chất axit salicylic, là một trong những chất rất tốt để giúp cho hoa lan phát triển được rất nhanh. Sau đó các bạn sẽ cho tất cả lô hội này vào lọ. Cho vào 500ml nước đun sôi. Khi chăm sóc những cây hoa lan thì bột quế đóng vai trò rất quan trọng. Nó giúp cho cây kháng khuẩn và giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị thối, phát triển được rất nhanh. Hãy dùng một thìa nhỏ. Cho vào 500ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Khi chúng ta sử dụng phân bón, các bạn cần phải tưới nước vào để nó giúp làm ẩm chất trồng và rễ của cây. Và đây là một trong những biện pháp đơn giản và rất dễ. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn tăng cường trao đổi chất, độ ẩm được duy trì. Phân bón sẽ dễ dàng hấp thụ. Vì những cây hoa lan xuất phát từ vùng nhiệt đới, nên khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu ớt phát triển rễ rất nhanh. Và hãy để trong 25 phút. Các bạn hoàn toàn có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng một lần. Nó sẽ giúp cho cây tăng đề kháng, những chiếc lá sẽ trở nên cứng cáp và được khỏe mạnh hơn. Sau đó hãy lấy những cây hoa lan ra. Và nó sẽ giúp loại bỏ các phân bón cũ, làm sạch rễ và chất trồng, để các loại phân bón mới được hấp thụ qua rễ tốt hơn. Và 10 ngày một lần các bạn dùng nước để hỗ trợ phun sương, giữ ẩm cho những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá được cứng cáp và được khỏe mạnh.
Và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu của các bạn sẽ luôn có được những chiếc rễ khỏe hơn. Như các bạn đã thấy, chất trồng rất bận. Nếu chúng ta không làm cách này thì các loại phân bón mới đều trở nên vô ích, vì rễ của cây sẽ bị cản trở. Sau khi nước này đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Sau đó chúng ta sẽ cho nước quế vào chung. Rất tốt cho hoa lan phát triển. Sau đó các bạn hãy sử dụng ngay nước này. Và hãy lau những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá hoa lan luôn được sạch. Cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Nó sẽ hỗ trợ và giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Dưới mặt lá này, nó sẽ luôn chứa đựng rất nhiều nấm. Khi các bạn làm cách này, thì những cây hoa lan sẽ có những chiếc lá rất sạch. Cây sẽ có được màu xanh của lá. Phát triển được rất nhanh. Và những phần này sẽ dần được trở lại với màu xanh. Và hãy nhớ lau đều hai mặt lá này. Các bạn có thể áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Hoa lan khi được chăm sóc theo cách này, có được những chiếc lá luôn được xanh tốt và rất khỏe mạnh. Và nếu hoa lan của các bạn bị các loại côn trùng như là nhện, triệp, bọ trĩ như thế này, thì nó sẽ được bảo vệ. Cây sẽ luôn được xanh tốt, phát triển được rất nhanh. Và nó cũng là một trong những chất để làm sạch bụi bẩn, giúp cho những cây hoa lan tăng cường trao đổi chất. Tăng cường trao đổi chất. Những chiếc lá sẽ dần được tươi, khỏe mạnh hơn. Khi các bạn sử dụng cách làm này, thì hoa lan sẽ được phát triển rất tốt. Sau đó hãy dùng nó để phun sương cho cây. Các bạn hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Và chúng ta hãy áp dụng vào buổi sáng. Các bạn nhớ phun dưới mặt lá này. Khi chúng ta làm điều này, hoa lan sẽ luôn được sạch. Trong lô hội có chứa rất nhiều dưỡng chất và giúp cho những cây hoa lan luôn được xanh tốt, phát triển được nhanh hơn. Với những cây rất yếu ớt sẽ có được những chiếc lá có màu xanh.
các bạn phun trực tiếp lên rễ. Rễ sẽ được bảo vệ. Cây luôn có rất nhiều rễ khỏe, được hồi sinh rất nhanh và luôn được xanh tốt hơn. Và một điều lưu ý, các bạn không được sử dụng loại phân bón này vào 2 ngày liên tiếp. Đối với các loại phân bón hữu cơ, chúng ta cần phải có liều lượng. Tuy hấp thụ chậm, nhưng khi cây đã phát triển thì rất bền vững theo thời gian. Cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó các bạn tưới ngay bộ gốc của cây. Và nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Hãy để trong 25 phút. Và có thể xen kẽ các loại phân bón khác để giúp cho cây phát triển được nhanh hơn. Rễ của hoa lan sẽ được bảo vệ và không bị thối. Với những loại phân bón này, đòi hỏi các bạn cần phải kiên nhẫn, vì sự sinh trưởng của mỗi cây hoa lan đều không giống nhau. Và chúng ta kiên trì sử dụng cách này, nó sẽ hỗ trợ giúp cho hoa lan của các bạn luôn được xanh tốt và sẽ có rất nhiều hoa. Sau đó các bạn lấy ra. Và đối với những cây hoa lan, hãy nên đặt ở những nơi như là ban công, cửa sổ, mái hiên, nơi có ánh sáng trong ngày. Những chiếc lá sẽ được phát triển nhanh và khỏe mạnh. Cây luôn xanh tốt và sẽ có nhiều cành hoa phát triển được nhanh hơn. Với những cây yếu ớt hơn thì lá vẫn xanh, chồi non vẫn phát triển. Rễ đã phát triển được rất tốt và được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Cây có chồi non phát triển tốt, rễ cũng phát triển xanh tốt và rất tuyệt vời. Một loại phân bón đơn giản và dễ tìm. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn nở rộ và lâu tàn. Hoa sẽ giữ trên cành được rất lâu. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách để các bạn có thể xem và lựa chọn những cách làm nào đơn giản và dễ nhất. Và trên kênh cũng đã có thêm nhiều phụ đề để các bạn chọn những phụ đề phù hợp. Và những bông hoa nở rộ luôn đẹp rực rỡ hơn. Những cây yếu kém
sẽ dần được có rễ khỏe mạnh. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.